Quê hương ơi, miền Trung Du yên bình, con đường nhỏ bên hàng ngô xanh ngát. Sáng sớm mai, gió thổi trong lành, hương quê phảng phất, bồng bềnh, nắng mai. Mỗi sớm thức dậy, quê hương dịu dàng đón chào bằng một làn gió nhẹ, mang theo hương ngô non thanh khiết. Cảm giác tươi mới, no ấm lan tỏa khắp không gian, làm lòng người thêm an yên tự tại. Cứ mỗi khi bước đi trên con đường ấy, tôi thấy cuộc sống chậm rãi trôi qua, bình lặng và đầy ắp tình người. Chiều cuối năm, cái lạnh bắt đầu len lỏi khắp mọi ngõ ngách của làng quê. Gốc già già nơi đầu làng bắt đầu ngả màu vàng úa, nhắc nhở tôi về bao ký ức tuổi thơ thân thương. Dưới bóng gốc già ấy, nhịp sống bình dị của người dân hiện lên rõ ràng. Người lớn ra đồng chăm sóc ruộng đồng, còn lũ trẻ nhỏ chúng tôi nô đùa trong ánh nắng vàng nhạt. Mọi thứ cứ diễn ra tự nhiên, không ồn ào, nhưng lại chứa đựng bao nhiêu tình cảm như một khúc nhạc đồng quê êm đềm. Quê hương tuy nghèo khó nhưng luôn đầy ắp nghĩa tình, người với người sống chan hòa yêu thương nhau. Nhịp sống chậm rãi, không hối hả, mỗi bước đi như hòa vào nhịp gõ của thời gian. Cạnh đồng quê, hoàng hôn phủ bóng vàng lên những ngọn đồi, tất cả in sâu vào lòng người, tạo nên một hồi ức đẹp đẽ, không bao giờ phai nhạt. Bao lần rời xa, tôi vẫn luôn nhớ về quê hương với bao nhiêu ký ức đong đầy. Gốc dạ hàng ngô, con đường nhỏ ven lề, tất cả đã trở thành một phần trong ký ức của tôi, như những sợi chỉ nối kết giữa quá khứ và hiện tại. Cuộc sống bây giờ tuy đã khác nhiều, nhưng vẻ đẹp giản dị của quê hương vẫn còn ở đó, vẫn còn nguyên vẹn trong lòng. Chỉ cần một lần trở về, hít thở không khí trong lành, lắng nghe tiếng gió xào xạc qua những ngọn đồi, rặng ngô là bao ký ức tuổi thơ lại ùa về. Dù đời lắm chỗ nổi trôi, gốc dạ vẫn đứng bên trời bình yên, ngô xanh vẫn vẫy nơi miền, con đường nhỏ ấy nối liền tháng năm.